Hello anh em, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện của thế giới trong Coven nhé. Ở phần trước, chúng ta đã được chứng kiến những ký ức đau thương của Louis, cũng như hiểu hơn về quá khứ của Queen, người đáng lẽ ra phải là đấng cứu thế chứ không phải là cây hủy diệt. Và ở thế giới này, mỗi cuộc đời của Revenant đều là một bi kịch đau thương. Vậy giờ chúng ta hãy tiếp tục hành trình nhé. Anh em nhớ bật CC để xem video đây nhé. Yeah, I know. Sau khi chứng kiến đoạn ký ức của Louis, cả nhóm cùng nhau tiếp tục cuộc hành trình còn dang dở đến với vùng đất kế tiếp, Trial of Change, một vách nước khô cằn tràn ngập Lost, nơi mà chỉ cần một chút sơ sẩy là đủ để khiến bạn trả giá đắt bằng mạng sống của mình. Các lối đi men qua vách núi đầy trắc trở, loằng ngoằng và đôi lúc lại dẫn đến các ngõ cụt, khiến nơi đây như một mê cung tự nhiên. Và càng ở đây lâu thì càng dễ đụng như con Lost dữ dằn. Và dĩ nhiên, như một quy luật bất thành văn, cầm đầu như con Lost mạnh cỡ này phải là một con boss vô cùng khủng bố. Nó to lớn và sử dụng một cặp song đao ngắn làm vũ khí. Nhưng may mắn là có ai đó đã làm nó bị thương sẵn với một thanh giáo đâm xuyên lồng ngực, nên giờ nhìn nó không còn quá nguy hiểm. Nhưng khi vào giữa hiệp, chúng ta mới nhận ra một bài học rằng đừng bao giờ coi thường lũ Lost. Nó rút cây giáo từ lồng ngực ra rồi kết hợp với hai cây song đao, khiến cho trận chiến trở nên khó hơn bao giờ hết. Do you still have some healing left? How do I avoid taking any more damage? Nhưng kết cục, nhờ vào số đông và sự hợp tác ăn ý, phần thắng đã thuộc về chúng ta. Sau khi siêu đẹp con boss, ta đã tìm thấy mục tiêu của mình, một nhánh kem lắp bít khôn héo khác. So, where are you dragging us off to next? Sau khi dùng máu của mình để hồi sinh nó, và Louis tiếp tục truy tìm nguồn gốc của nó qua Bloodvein, thì anh phát hiện ra một điều kỳ lạ. What? Bloodvein dẫn ngược về Rune City. Bloodvein Điều này khiến cả nhóm không khỏi bối rối, bởi vì chính Bloodvein từ Rune City đã dẫn ta đến đây. Wait, hold on a second. Shouldn't it lead from the old city ruins? Trong lúc cả nhóm đang chìm vào suy tư thì một tiếng hát cất lên. Giờ ta mới nhận ra rằng lớp phòng bảo vệ ngăn chúng ta tiến vào khu vực sâu nhất của area đang dần biến mất. Và sau khi bước vào, một cảnh tượng kỳ lạ lại diễn ra. Một người đàn ông lạ mặt đang đứng đó với thanh kiếm đầy máu trên tay. Bên cạnh anh là một xác chết cùng một cô gái đang quỳ và cất tiếng hát. Một bài hát giống như một khúc cầu hồn. Ngay lập tức, It's him. Louis và Yakumo nhận ra thân phận của người đàn ông đó và vào tư thế chiến đấu. Careful. Đó là Hunter, The hunter. một Revenant chuyên săn Revenant, His partner. hay dễ hiểu hơn, một Macaron chuyên săn giết đồng loại. Dù vậy, cảnh tượng diễn ra tiếp theo khiến cả nhóm bị sốc không nói nên lời. Hunter đã rút một mảnh vestic khổng lồ, tên gọi khác của mảnh vỡ ký ức, từ xác chết và đâm nó vào người cô gái. Nhưng cô ấy cũng tình nguyện đón nhận. Mảnh vỡ đi vào người cô, khiến cô ta ngã xuống trong vòng tay của Hunter. Rồi khi Yakumo lên tiếng, But let Hunter cùng cô gái lập tức biến mất, now. bỏ lại cái xác lạnh lẽo cô đơn dần biến thành cát bụi. What the?
Hàng loạt câu hỏi được đặt ra về hai Revenant bí ẩn kia, What just happened? nhưng tất cả đều bế tắc. Ta đành quay trở lại Rune City để tiếp tục tìm hiểu vụ Loven. May mắn là chúng ta đã tìm ra một lối đi bí mật nằm sâu dưới lòng đất, dẫn tới một công trình bị bỏ hoang, tràn ngập sương mù và quái vật. Let's take a break here. Lúc này, Louis đã đề nghị cả nhóm nên nghỉ một chút trước khi tiếp tục. Và ta có cơ hội để hiểu thêm về tính cách của ông bạn Yakumo. Ta ngạc nhiên khi thấy Yakumo ngồi ăn cơm nắm, một hành động ngớ ngẩn mà chả Revenant nào cần làm. Căn bản là vì họ bất tử, nên họ không cảm thấy đói. Thứ duy nhất một Revenant cần để tồn tại là máu, và chỉ có máu mà thôi. Yakumo cũng nhìn ra sự thắc mắc của ta, nên ta trả lời rằng dù chúng ta luôn khát máu và chẳng bao giờ cảm thấy đói, nhưng có lẽ tôi nghĩ điều đó chỉ khiến việc ăn càng thêm ý nghĩa hơn. Chúng ta chiến đấu, uống máu, rồi lại hồi sinh, và rồi lại chiến đấu. Cuộc sống của chúng ta không gì hơn một vòng lặp không hồi kết. Thế nhưng khi nhìn lại, ta lại xém qua mức rằng tất cả chúng ta đều từng là con người. Và nếu Yakumo mất đi toàn bộ ký ức của mình khi còn là con người, anh sẽ không còn là anh nữa, mà sẽ chỉ là một thứ gì đó mang hình hài con người. Nhưng bên trong sẽ không khác gì Luros cả. Vậy thì có ý nghĩa gì cho việc sống như thế chứ? Rồi anh nói rằng cơm nắm chính là thứ mà anh thường xuyên ăn khi còn làm việc cho quân đội con người. Nên chính nó giữ cho anh luôn nhớ rằng mình đã từng là một con người và sẽ luôn là như vậy. Cũng như việc anh có những người bạn mà anh tuyệt đối không cho phép mình quên đi. Và chính những nắm cơm đó gợi lại cho anh về những chiến hữu đó. Vậy nên có thể nói cơm nắm chính là thứ giữ lại lý trí cho Yakumo, và là một người bạn đồng hành không thể thiếu đối với anh. Trước khi tiếp tục cuộc hành trình, chúng ta hãy tìm hiểu sâu hơn về Yakumo thông qua những mảnh vỡ ký ức của anh và một người quan trọng đối với anh. Ở mảnh vỡ ký ức đầu tiên, ta thấy Yakumo lúc này vẫn còn là con người, cùng nhóm bạn của anh đang chiến đấu với một thứ gì đó ở giữa một thành phố hoang tàn. Lúc đó, một người bạn của anh là Ricky đã kêu gọi cả nhóm rời khỏi nơi này càng nhanh càng tốt. Ricky cũng nói rằng nên bỏ những người bị thương lại phía sau, vì cả nhóm không đủ sức để bảo vệ họ. Đương nhiên là Yakumo không đồng ý với việc đó. Anh muốn đưa những người bị thương đến tòa nhà gần đó để trú ẩn. Điều này khiến Ricky không được hài lòng lắm. Rồi khi nghe được rằng Yakumo muốn trú ẩn ở đây giữa một bầy quái vật bí ẩn, cho đến khi tất cả mọi người hồi phục, thì Ricky lập tức phản đối. Vì nơi đây không khác gì địa ngục, và ở lại thì chẳng khác gì tự sát. Nhưng chúng ta vốn đã biết Yakumo là một gã cứng đầu, nên anh tuyệt đối không bỏ mặc những chiến hữu của mình lại phía sau, và anh nguyện xả thân để bảo vệ họ. Cũng chính vì vậy mà nội bộ của nhóm tan rã. Ricky dẫn theo một nhóm người rời đi, bỏ lại Yakumo và những người bị thương cùng một số người khác. Nhưng sau một thời gian, cả những người ở lại đó cũng bắt đầu băn khoăn liệu họ có đúng khi chọn ở lại nơi này cùng Yakumo hay không. Và cả Yakumo cũng bắt đầu đắn đo suy nghĩ về một điều gì đó. Một tia hối hận thoáng qua bên trong anh. Không phải vì đã không rời khỏi đây khi có thể, mà là vì anh đã nghĩ rằng mình đã bỏ rơi Ricky cùng những đồng đội khác. Và rồi, tất cả những người đã chọn ở lại cùng Yakumo, kể cả anh, đều chết. Anh luôn tự hỏi rằng liệu họ có trách anh hay căm hận anh. Và liệu nếu anh có thể sáng suốt hơn, bình tĩnh hơn khi nói chuyện với Ricky, thì mọi việc liệu có khác đi không? Rồi đến mảnh vở ký ức tiếp theo. Lần này chúng ta sẽ lùi về quá khứ sâu hơn một chút. Chúng ta lại được thấy một cuộc cãi vã khác giữa Yakumo và Ricky. Lần này là về việc Yakumo đã cố gắng giúp một nhóm người bị tách ra trong chiến đấu. Yakumo thì vẫn giữ lấy bản ngã của mình, đó là anh sẽ không bỏ rơi những người bạn của mình dù thế nào đi nữa. Còn Ricky thì mắng thẳng vào mặt Yakumo rằng một lúc nào đó anh sẽ khiến cả nhóm phải chết hết vì cái lý tưởng vớ vẩn đó. Thế nhưng sau cùng thì Ricky vẫn giúp Yakumo một lần cuối cùng. Nhưng nói vậy thôi, chứ chúng ta thừa biết nếu có lần sau nữa thì Ricky sẽ cắn răng tiếp tục giúp Yakumo. Phân cảnh tiếp theo, mối quan hệ của Yakumo và Ricky cũng dần tệ hơn. Lần này, Yakumo đã ngăn cản một cuộc giao dịch quan trọng của Ricky, bởi vì nhận ra rằng Ricky đang cố trộm và bán hàng phi pháp vào chợ đen. Anh đã mắng Ricky không hơn gì một tên trộm. Và khi cuộc tranh cãi lên tới đỉnh điểm,
Họ đã đánh nhau. Thì cuối cùng, Yakumo vẫn luôn là người chiến thắng. Đây không phải là lần đầu tiên họ cãi vã rồi đánh nhau. Và chắc chắn cũng sẽ không phải là lần cuối cùng. Cả hai vẫn luôn như vậy kể từ khi họ còn nhỏ. Họ luôn đối lập với nhau gần như mọi ý tưởng, mọi quan điểm. Dù rằng Yakumo cũng không thực sự ưa Riki lắm. Thế nhưng anh vẫn ngưỡng mộ Riki theo cái hướng mà cậu vẫn luôn sống và thành thật với tham vọng của chính bản thân mình. Việc mà có lẽ Yakumo sẽ không bao giờ làm được. Are you sure about this, Ricky? Leaving Yakumo and them? Chúng ta sẽ tiếp tục với những ký ức thuộc về Riki. Mảnh vỡ ký ức bắt đầu sau sự kiện Riki cùng nhóm của mình rời bỏ Yakumo. Khi anh cứng đầu quay lại bảo vệ những người bị thương. Dù rằng có thành viên trong nhóm vân vân liệu việc này có đúng hay không. Nhưng Riki tự biết rằng lần này nếu anh vẫn ủng hộ hành động ngu ngốc của ông bạn thì tất cả đều sẽ chết hết. Lũ quái vật bí ẩn trong khu vực này không phải là chuyện có thể đùa được. Họ vốn chẳng có cơ hội nào chống lại chúng. Và Riki đã lên kế hoạch đi chạm một chiếc trực thăng. Thế nhưng nhóm của Riki đã không thực sự đủ may mắn để thoát khỏi địa ngục đó mà mới tìm được một chiếc trực thăng. Nhưng họ lại phải tận mắt chứng kiến một con quái cắn tan tành nó. Tất cả rơi vào tuyệt vọng và mất hết ý chí chiến đấu. Đó là mất mạng với móng vuốt của lũ quái vật ghê tởm kia. Khi thấy được những ký ức này, điều mà Yakumo cảm thấy không phải là ngạc nhiên mà là sự hối hận. Anh tự trách rằng tại sao mình không đủ cứng rắn để ngăn cản việc họ rời đi. Vì biết đâu mọi việc có thể đã khác. Ký ức của Riki không dừng lại ở đấy. Đúng thật là anh đã bị giết bởi những quái vật từ đại đám họa. Nhưng anh đã may mắn được hồi sinh bởi Mido, người đã nhặt xác anh, Yakumo và những đứa trẻ mồ côi khác. Đồng thời cũng chính là người đã quăng anh và những đứa trẻ đó ra chiến trường tàn khốc. Mido đã hồi sinh anh bằng BOR Parasite, viết tắt của Biological Organ Regenerative Parasite. Nôm na chính là những ký sinh trùng có khả năng tái tạo lại nội tạng. Đương nhiên, đa phần những thí nghiệm đều thất bại. Chỉ một số hiếm trong đó có thể thành công, và Riki nằm trong số may mắn đó. Nhưng anh lại nghĩ, những ai đã không thể sống dậy mới thực sự là may mắn. Bởi vì họ sẽ không cần phải chịu đựng cái vòng tuần hoàn đấu tranh, chết, hồi sinh, rồi lại tiếp tục chiến đấu. Cho những anh em thắc mắc, BOR Parasite là một loại ký sinh trùng được tìm thấy trước khi đại đám họa diễn ra. Chúng thường bám vào tim của những cơ thể đã chết, giúp họ sống dậy như zombie. Đây cũng chính là loại ký sinh tiền đề cho việc nghiên cứu Revenant sau này. Về lý thuyết, các Revenant cũng được sinh ra bằng cách để lũ này bám vào tim. Chỉ khác biệt là lũ BOR Parasite đó đã được điều chỉnh để khiến vật chủ vẫn giữ được lý trí của mình, nghĩa là còn cung cấp máu cho chúng. Cho nên Revenant chỉ thực sự chết khi bị đâm vào tim. Điều đầu tiên Riki nghĩ đến đó là trốn khỏi đây. Bởi ngoài những ký ức về lũ quái vật khủng khiếp kia, thì ký ức của anh về Mido cũng tồi tệ không kém. Anh thừa biết rằng nếu ở đây, anh sẽ chỉ trở thành một con chuột bạch cho vô vàn thí nghiệm đáng sợ phía trước. Rồi Michael, một thành viên trong nhóm Yakumo, kể với Riki rằng cho đến lúc chết, Yakumo vẫn luôn hối hận về việc để Riki rời đi. Về việc liệu có một cách nào khác để tất cả đều có thể sống sót. Lúc này, tuy Yakumo cũng đã thành công trong việc trở thành Revenant, thế nhưng anh vẫn chưa tỉnh dậy. Thông thường, sau khi thành công trong thí nghiệm với BOR Parasite thì sẽ mất một thời gian để vật chủ có thể tỉnh lại. Thời gian này tùy vào mỗi cá nhân. Ví dụ như với Kevin, cậu bé đã sớm tỉnh lại ngay sau khi trở thành Revenant. Còn với Louis, phải tận sau cuộc chiến với Queen một thời gian thì anh mới tỉnh dậy và nhận biết thế giới xung quanh. Ban đầu, Ricky tỏ ra ngạc nhiên và một chút vui mừng về điều mình vừa nghe được. Thế nhưng, anh ngay lập tức trở lại với bộ mặt lạnh băng của mình, làm như ta quan tâm ấy. Một thời gian sau đó, cơ sở thí nghiệm bị Lost tấn công. Mọi thứ dần trở nên hỗn loạn. Ricky nhận ra đây chính là cơ hội trốn thoát của mình. Anh có thể dễ dàng lẫn vào đám đông hỗn loạn và rời đi. Thế nhưng, khi một người trong nhóm hỏi anh về Yakumo, người vẫn đang say ngủ, vì chắc chắn rằng anh ta sẽ bị lũ Lost kia giết trước khi kịp tỉnh dậy. Ricky đã trả lời rằng mày đã biết câu trả lời rồi đấy, rồi chửi rủa Yakumo rằng anh ghét Yakumo cho đến hơi thở cuối cùng. Đến đây, có lẽ ai cũng nghĩ rằng chắc chắn Ricky sẽ bỏ Yakumo lại phía sau rồi rời đi như lần trước. Thế nhưng, sau khi chửi xong, anh lại nói ta sẽ không thể nào thỏa mãn được cho đến khi nó thức dậy, và ta muốn nắm vào khuôn mặt ngu ngốc của nó một lần nữa. Sau đó, Ricky cùng nhóm của mình đã mang Yakumo trốn đi. Mảnh vỡ ký cuối cùng của Ricky dần hé mở khi anh cùng nhóm của mình đang bị bao vây bởi vô số Lost. Và giờ đây, chính những thành viên khác đã gợi ý bỏ Yakumo lại phía sau như vật hy sinh để tất cả có cơ hội sống sót. Nhưng lần này, Ricky đã không từ bỏ Yakumo. Anh nói rằng anh sẽ không bỏ lại bất kỳ ai nữa.
cũng như không để một ai phải chết. Ít nhất là cho đến khi họ được đập Yakumo một trận. Thế nhưng, lại một lần nữa, thế giới này không phải là màu hồng, nơi mà lời hứa, niềm tin và hy vọng có thể giúp con người vượt qua mọi khó khăn. Cuối cùng thì chẳng có một ai sống sót, kể cả Riki. Anh đã bị một Lost hạ gục và tan thành cát bụi trong lúc cố bảo vệ Yakumo. Và trong lời căng chói cuối cùng, Riki vẫn cứng đầu nói rằng mình không thể nào ưa nổi Yakumo. Dù rằng trong thâm tâm anh vẫn luôn muốn được giống như ông bạn. Anh muốn dù cuộc sống đau khổ và khốn nạn đến thế nào đi nữa, thì anh vẫn sẽ luôn lạc quan và tiếp tục tiến về tương lai. Và cuối cùng, Riki vui vẻ nhận ra rằng việc hy sinh bản thân mình để cứu lấy một người bạn không phải là quá tệ. Dù họ có bất đồng bao nhiêu, đối đầu bao nhiêu, thì Yakumo vẫn luôn là người bạn mà anh coi trọng nhất, là người mà anh ngưỡng mộ nhất. Chỉ là anh không đủ can đảm để nói ra điều đó cho đến cuối cuộc đời mình. Trở lại với mặt chuyện chính. Sau khi vượt qua vùng đất tràn ngập sương mù và lũ Lost, ta tìm được một gốc cây lapis đã khô héo. Cũng như lần trước, ta xin nó dậy và nhờ Louis kiểm tra. Nhưng là một lần nữa, Bloodvein lại tiếp tục dẫn về Rune City. All right, I'm currently tracing the spring's flow. Just hold on, give me a moment. Wait, Lần này, what's going Louis đã chắc chắn rằng ở Rune City có một điều gì đó mà chúng ta đã bỏ lỡ. The old city ruins. Một cánh cổng bí mật, hay thứ gì đó tương tự dẫn đến cội nguồn của lapis. Nhưng ngay khi định rời khỏi, một Revenant bí ẩn đã tấn công cả nhóm với định đoạt lấy lapis. Searching for blood beads on your own? That's awfully bold. Listen, no one here wants this to turn violent, so just hand over your blood beads. What if we don't want to? Then I'll take them. Sau vài hiệp đấu, khi Yakumo định tung đòn kết liễu đối phương, thì một hòn đá bắn vào khiến anh phải lùi lại và phát hiện ra kẻ đã ném đá là một cậu bé trai. A kid? Một Revenant tên là Nicola. Cậu bé quát Yakumo rằng chính Samia ra. What are you doing? Đó là tên của nữ Revenant và đột kích chúng ta. Nicola đã gần bờ vực trở thành Lost. Đó cũng chính là lý do mà cô gái đã liều mạng tấn công ta để cướp lấy lapis. You want the blood beads, isn't it? Ngay khi Louis định giúp đỡ, cô gái lập tức cảnh giác và đe dọa anh không được động vào cô bé. Carve out your heart. Thế vậy, Yakumo hạ vũ khí của mình và trao cho cô một quả lapis rồi bảo cô nhanh chóng cho cậu bé uống nó. Here, take this. That's for him. Give it to him quick. Nhưng cậu bé lại từ chối và nhường nó lại cho Mia, Drink. chị của cậu. Sau vài lời thuyết phục, Go on. cuối cùng cậu cũng đã chịu uống. Thế nhưng, triệu chứng thoái hóa vẫn không chút thuyên giảm. Symptoms aren't Điều này khiến Louis khá tò mò. Mia nói rằng It's not chỉ vì enough. bấy nhiêu lapis là không đủ, I cô cần phải tìm nhiều hơn. just have to find more. Đồng thời cũng từ chối nhận thêm bất cứ sự giúp đỡ nào từ nhóm ta. Có lẽ cô không tin ta. Cũng có thể cô không muốn lợi dụng lòng tốt của Yakumo. Hey, come on. Ở một thế giới tàn nhẫn, với những Revenant đối khác dám đập lên nhau để tồn tại, For your concern. hành động của Mia là một việc rất đỏ bình thường. Thế nhưng, Come on. Louis và Yakumo không phải là loài người có thể dễ dàng từ bỏ việc giúp đỡ người khác như vậy. Hai chàng trai nhanh chóng đuổi theo sau Mia. So, I don't think. Yeah, I know. Let's go after them. Nhưng rồi, là một bi kịch nữa diễn ra. Khi chúng ta vừa đuổi kịp Mia và Nicola, thì cậu bé đã bị giết vì gã Hunter. Chỉ vừa chứng kiến việc đó, Yakumo lập tức lao vào tấn công hắn. Nhưng Hunter đã nhanh chóng trốn thoát, không để lại dấu vết gì như lần trước. Chỉ còn lại chó tan của người đã ngã xuống. Và Mia quỳ đó. Cô đã đến không nói nên lời, chỉ còn biết nhìn vào chó tan của người em trai yêu quý của mình. Ngay lúc đó, một Lost khá mạnh xuất hiện và bắt đầu tấn công chúng ta. Nó uyển chuyển như một vũ công múa cột điêu luyện, với các đòn tấn công khá nhanh.
Sau khi đánh bại con yêu nữ, chúng ta quay lại sự tình hình của Mia, vẫn đang quỳ bên đống tro của Nicola. Nhưng lần này, Mia tìm ra một mảnh vỡ ký ức của cậu bé trong đó. Damn it. Bị mảnh vestige nằm vào tay khiến Mia ngất xuống. Và nếu lúc đó ta không nhanh chóng rút nó ra khỏi tay cô, thì có lẽ cô cũng đã trở thành Lost. Và rồi khi mảnh vỡ vào tay của ta, cánh cổng của ký ức lại một lần nữa mở ra. Mia. Ở phân cảnh đầu tiên, điều đang diễn ra khiến cho ta hết sức ngạc nhiên. Nicola đứng đó, ngắm nhìn Mia đang yên ngủ bên cạnh vô số Revenant khác vừa trải qua thí nghiệm BOA. Cậu nói rằng chắc chắn mình sẽ quay lại tìm cô, và quan trọng hơn hết, người đứng cạnh cậu lúc này là Hunter, hay chính xác hơn, một Revenant tên Jack, người đang hối thúc cậu rời đi vì đã đến lúc. Sau khi cùng Jack đi đến một nơi phủ đầy bằng giá, Jack đã hỏi rằng liệu cậu có chắc chắn muốn đi vào đó, vì một khi đã vào bên trong thì cậu sẽ vĩnh viễn bị giam cầm lại nơi ấy. Nhưng Nicola đáp lại một cách chắc chắn rằng cậu sẽ đi vào đó, bởi vì cậu muốn giữ cho Mia được an toàn. Yeah, I'm sure. I want to keep Mia safe. Đoạn ký ức của Nicola kết thúc, đồng thời cũng để lại rất nhiều câu hỏi cho chúng ta. Tại sao Hunter, hay đúng hơn là Jack, lại ở cạnh Nicola trong ký ức của cậu? Và họ đã cùng nhau làm điều gì? Cũng như tại sao Jack đã xuống tay kết liễu cậu bé ngay trước mặt người yêu quý cậu nhất là Mia? What was all of that? Khi vừa thoát ra khỏi ký ức, chúng ta lập tức nhận ra rằng Mia đang dần mất kiểm soát. Trước đây Louis đã từng nói với ta rằng tất cả những ai nhằm vào mảnh vestige đều sẽ bị nó nuốt chửng và trở thành Lost, và chỉ có ta mới là ngoại lệ duy nhất. Chúng ta nhanh chóng đợi lấy Mia rồi đem về căn cứ để cứu cô. Then we're going back to base. Và rồi, câu chuyện của Nicola thường tiếp tục trong giấc mơ của Mia. Có lẽ dù đã ngất đi, nhưng cô vẫn bị ảnh hưởng ít nhiều từ ký ức trong mảnh vỡ. Are you there? Cô nghe tiếng Nicola gọi cô và nói với cô rằng cậu sẽ trở lại. Wait, let me go with you. Khi cô cố gắng đuổi theo, Sleep so late. khung cảnh xung quanh lập tức biến thành một vùng đất bao phủ bởi tuyết trắng, và Nicola ở đó đứng bên cạnh Jack. Where? Where am I? Nicola. Wait! I want to keep Mia safe. Don't go, Nicola! Ngay khi cậu bé quay lại nhìn cô, thì có một lúc Mia thức dậy. Cô nhận ra tất cả chỉ là một giấc mơ. Một giấc mơ rất thật. A dream? Cô ngồi dậy và bước ra khỏi phòng. Tình cờ, cô đã nhìn thấy một tấm ảnh về một vùng đất phủ đầy bằng giá, giống hệt nơi cô đã thấy trong giấc mơ của Nicola. This place. What exactly is Lúc going này, on here anyway? cả nhóm đang bàn luận với nhau về việc tại sao Love lại luôn dẫn về Rune City. To the old city Và dù ruins. ta đã lục tung nơi đấy, nhưng cũng không tìm được bất cứ manh mối gì. The source is there. That's all I can say for certain. Sure. But we've been everywhere. Và chính Mia là người đã rỡ rối cho ta bằng việc nhắc đến một lối đi bí mật có thể được mở bằng cơ quan của bức tượng bên trong Rune City. Statue of the goddess in the ruins. There's a mechanism inside of it. Mia cũng không quên cảm ơn ta vì đã giúp cô và Nicola.
Dù đã đền đáp mọi người bằng thông tin mấu chốt vừa rồi, nhưng Mia cũng muốn được khám phá các bí mật trong ký ức của em trai. Here. Cho nên, Mia đồng ý gia nhập nhóm để góp sức, Please, miễn là cô vẫn có thể chạm được mục đích của mình. it's really important to me. I'll pay you back, I promise. Oh, Vậy là I'm Mia một manh mối mới đã được mở ra, and I'm good enough và lấy thêm một người bạn đồng hành mới để gia nhập vào nhóm. Dù rằng cái giá cho những việc này lại không nhỏ tí nào. You sure did a number on Yako. Ở phần sau, chúng ta hãy cùng xem liệu có bí mật kinh khủng gì đang được che giấu tại Rune City nhé. Anh em hãy vào group của Maximon để cùng tranh luận cho sôi nổi. Và đừng quên like và subscribe nếu thấy video thú vị nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.